Hello, chào mọi người đã đến với kênh YouTube Bugen. Hôm nay tụi mình sẽ đến Asakusa, một trong những khu phố cổ nổi tiếng nhất Tokyo, nơi giữ lại không khí Edo nguyên vẹn nhất giữa lòng thành phố hiện đại. Điểm đầu tiên không thể bỏ qua khi đến Asakusa là chụp ảnh với lồng đèn Kaminari, hay còn gọi là cổng sấm sét. Đây là cổng ngoài của chùa Sensoji, và cái lồng đèn đỏ khổng lồ treo giữa là một trong những biểu tượng dễ nhận biết nhất của Tokyo. Lồng đèn này nặng đến 700 kg và cao 3,9 m, nhìn thật sự rất ấn tượng. Hai bên cổng là tượng thần phong và thần lôi. Đây là lý do cổng được gọi là Kaminari Mon, tức là cổng sấm sét. Du khách đứng xếp hàng dài để chụp ảnh ở đây, cả buổi sáng hay trưa đều đông như nhau. Đi qua cổng Kaminari là bước vào con đường Nakamise. Con phố mua sắm dài khoảng 250 m dẫn thẳng vào chùa Sensoji với khoảng 90 cửa hàng hai bên. Nakamise là một trong những phố mua sắm lâu đời nhất Nhật Bản. Bắt đầu từ thời Edo, khi những người dân sống gần chùa được phép mở cửa hàng phục vụ khách hành hương. Dọc hai bên là đủ thứ bánh Ningyo-yaki nướng hình nhân vật, senbei tức là bánh gạo giòn, các loại kẹo truyền thống, quần áo kimono, đồ lưu niệm, quạt giấy, đèn lồng. Đặc biệt là cửa hàng bán kem que matcha và kem bắp nướng. Mùi thơm bốc lên rất hấp dẫn, rất khó đi qua mà không mua. Nói một chút về Asakusa, đây là khu phố có lịch sử lâu đời nhất Tokyo. Chùa Sensoji được lập vào năm 628, tức là gần 1400 năm trước, khiến nó trở thành một trong những ngôi chùa cổ nhất Nhật Bản. Khu Asakusa phát triển xung quanh chùa. Ban đầu là nơi tập trung các nghệ nhân và thương nhân phục vụ khách hành hương. Sau đó phát triển thành khu giải trí sầm uất thời Edo với rạp hát kabuki, nhà hàng và các quán trà. Thời Minh Trị và Đại Chính, Asakusa còn là trung tâm giải trí lớn nhất Tokyo, có rạp chiếu phim, sòng bạc và đủ loại hình vui chơi. Sau Thế chiến thứ hai, dù bị thiệt hại nặng, Asakusa đã được xây dựng lại và vẫn giữ được hồn phố cổ đặc trưng. Ngày nay Asakusa là điểm đến của hàng triệu du khách mỗi năm, không chỉ vì chùa mà còn vì cái không khí Tokyo xưa mà rất ít khu phố còn giữ được. Điều mình thích nhất ở Asakusa là nó không cố tình làm giả cổ, nó thật sự cổ và người dân ở đây cũng sống với cái cổ đó một cách rất tự nhiên. Một câu chuyện ít người biết về Nakamise là vấn đề tiền mặt bằng rất phức tạp. Nakamise có khoảng 89 cửa hàng trải dài 250 m và trong nhiều thập kỷ, tiền thuê mặt bằng ở đây thuộc loại rẻ nhất Tokyo vì đất là của chùa Sensoji. Nhưng tòa nhà lại do chính quyền Tokyo quản lý và cho thuê lại với giá rất thấp. Trung bình chỉ 23.000 yên mỗi tháng cho mỗi cửa hàng. Đến năm 2017, Sensoji mua lại toàn bộ tòa nhà từ Tokyo và ngay lập tức thông báo tăng tiền thuê lên 16 lần, từ 23.000 yên lên gần 37.000 yên mỗi tháng, gây chấn động toàn bộ khu phố. Các chủ tiệm lâu năm phản ứng rất gay gắt. Có người nói thẳng là chùa đang giết chúng tôi vì với mức thuê mới, kinh doanh đồ lưu niệm giá vừa sẽ không thể trang trải nổi. Cuối cùng hai bên đàm phán và tìm được thỏa hiệp, nhưng với mức thuê cao hơn trước đáng kể. Rồi chỉ 2 năm sau, khi vụ tăng giá thuê vừa ổn định thì Covid-19 ập đến. Sau khi lệnh giới nghiêm được ban bố vào tháng 4 năm 2020, lượng khách ở Nakamise gần như biến mất hoàn toàn. Và điều éo le là đây đúng là thời điểm các tiệm vừa mới gồng mình chịu mức thuế mới cao hơn nhiều so với trước. Hiện nay thì Nakamise đã phục hồi, thậm chí đông hơn trước Covid nhờ lượng khách quốc tế tăng mạnh trở lại. Nhưng câu chuyện mặt bằng và gánh nặng chi phí vẫn là vấn đề các tiệm ở đây phải đối mặt mỗi ngày. Đi hết Nakamise thì đến cổng Hozomon, cổng vào bên trong khuôn viên chùa, rồi tiếp tục đi thẳng vào chùa chính. Trước khi vào chùa thì bọn mình ghé thử Omikuji, tức là xin quẻ bói. Omikuji là một trong những hoạt động tâm linh phổ biến nhất ở đền chùa Nhật Bản. Cách làm rất đơn giản, bỏ 100 yên vào thùng, cầm cái ống hình lục giác lắc cho đến khi một cái que lọt ra.
Que đó có ghi số. Mình tìm ngăn kéo tương ứng rồi lấy một tờ giấy ra. Đó là quẻ của mình. Quẻ Omikuji ở Sensoji khá đặc biệt. Theo thứ tự từ tốt đến xấu là đại cát, trung cát, tiểu cát, mạt cát, hung và đại hung. Điều thú vị là Sensoji nổi tiếng vì tỷ lệ ra quẻ hung rất cao, khoảng 30%, cao hơn hầu hết các chùa khác ở Nhật. Mình bỏ 100 yên vào, lắc ống, quay ra, mở ngăn kéo, lấy tờ giấy ra và trúng quẻ hung. Khi ra quẻ hung ở Sensoji thì có một phong tục là cuộn tờ giấy lại và buộc vào thanh sắt trong khuôn viên chùa. Ý nghĩa là để lại vận xui ở chùa, không mang về nhà. Mình làm theo đúng phong tục, buộc tờ giấy lại ở chùa và coi như giải xui rồi. Ngược lại, nếu ra quẻ tốt như đại cát thì không buộc lại, giữ tờ giấy trong ví để mang theo may mắn. Đi ngang khu bán Omamori, tức là bùa hộ mệnh. Sensoji có hơn 20 loại Omamori khác nhau tùy theo điều ước. Bùa học hành, bùa tình duyên, bùa sức khỏe, bùa an toàn khi đi xe. Tập tục mua Omamori rất phổ biến ở Nhật. Nhiều người mua về cho bản thân hoặc làm quà cho người thân. Omamori thường được thay mới mỗi năm. Mang Omamori cũ trả lại chùa và mua cái mới, không được tự ý vứt bỏ. Trước cửa chùa chính là một cái lư hương khổng lồ, gọi là Yokoro, và lúc nào cũng có khói nhang bốc lên nghi ngút. Tập tục ở đây là người ta dùng tay đẩy khói nhang về phía cơ thể, đặc biệt là đẩy về phía bộ phận nào đang bị đau hoặc muốn cầu cho khỏe mạnh. Khói từ lư hương được tin là có tác dụng chữa bệnh và thanh tẩy. Đây là nghi thức không thể thiếu trước khi vào chùa. Mình thấy rất nhiều người đứng trước lư hương đẩy khói về phía đầu, có lẽ đang cầu cho trí tuệ sáng suốt. Bước vào bên trong chùa chính, đây là nơi thờ Quan Thế Âm Bồ Tát. Trước hòm công đức có rất nhiều người thảy tiền vào rồi chắp tay cầu nguyện. Đồng xu phổ biến nhất để cầu nguyện ở Nhật là đồng 5 yên, vì trong tiếng Nhật 5 yên đọc là Goen, mà en cũng có nghĩa là nhân duyên, nên thảy 5 yên vào là cầu cho có duyên tốt. Ở chùa Phật giáo như Sensoji, không vỗ tay như ở đền thần đạo, chỉ chắp tay và cúi đầu cầu nguyện trong lòng. Qua bên phải khuôn viên chùa thì thấy khu vực thường có nhiều sạp bán đồ ăn. Nhưng hôm nay là trưa Chủ nhật thì lại không thấy gì cả. Lý do là các sạp này thường chỉ họp vào cuối tuần buổi sáng sớm hoặc cái dịp lễ đặc biệt, đến trưa là đã tan rồi. Nếu là dịp giao thừa thì họ sẽ bán xuyên đêm. Rất tiếc là ngày hôm nay không có gì đặc biệt nên là họ không mở bán, nên mình không thể quay cho mọi người xem được. Qua bên trái khuôn viên chùa thì có một cây cầu nhỏ bắc qua hồ. Nhìn xuống thấy có nhiều cá chép bơi lội. Cá chép trong khuôn viên chùa là hình ảnh rất phổ biến ở Nhật. Cá chép tượng trưng cho sức mạnh, kiên trì và may mắn trong văn hóa Nhật Bản. Bọn mình tiếp tục di chuyển ra phía ga. Ra phía ga thì đi ngang một điểm bán vé đi thuyền trên sông Sumida. Dịch vụ này khá rẻ. Nếu có dịp thì rất đáng thử vì ngắm Asakusa và Skytree từ dưới sông rất đẹp. Tiếp tục đi ra thì đến cầu Azuma, cây cầu bắc qua sông Sumida. Đứng trên cầu nhìn qua bên kia sông là thấy ngay Skytree sừng sững và cái biểu tượng vàng ống khổng lồ của Asahi Beer. Cái vật thể vàng kỳ lạ đó mà nhiều người hay gọi vui là cái gì đó trông như cái ấy. Thực ra tên chính thức là Flamdo. Tiếng Pháp có nghĩa là ngọn lửa vàng. Tòa nhà đen bên dưới là Asahi Super Dry Home do kiến trúc sư người Pháp thiết kế và hoàn thành vào năm 1989. Flamdo được đặt trên mái nhà để tượng trưng cho ngọn lửa nhiệt huyết của Asahi Beer hướng đến thế kỷ mới. Còn tòa nhà bên cạnh trông như cốc bia với bọc trắng phía trên là Asahi Beer Tower, trụ sở chính của tập đoàn, 22 tầng, mặt ngoài được phủ kính màu hộ phách giống màu bia. Đây là một trong những góc chụp ảnh nổi tiếng nhất Asakusa, Skytree, Flamdo và sông Sumida trong cùng một khung hình.
Quay về phía ga theo lối Asakusa Chikagai. Đây là khu thương mại ngầm lâu đời nhất Nhật Bản, còn hoạt động đến ngày nay. Được xây dựng vào năm 1955, kết nối trực tiếp với ga Asakusa của tuyến Ginza. Bước ra khỏi cổng soát vé là bước thẳng vào khu ngầm này. Khu này không dài và không lớn, chỉ có khoảng 20 cửa hàng nhỏ gồm quán nhậu, tiệm cắt tóc, quán ăn và vài cửa hàng tạp hóa. Nhưng điều đặc biệt không phải ở số lượng cửa hàng mà ở bầu không khí. Bước xuống đây là như bước thẳng vào Nhật Bản thập niên 1950, trần thấp, ánh đèn vàng vọt, biển hiệu cũ kỹ phai màu, mùi ẩm đặc trưng của một không gian ngầm rất già. Khu này đã được dùng làm bối cảnh cho nhiều bộ phim và chương trình truyền hình. Nổi bật nhất là bộ phim Perfect Day của đạo diễn Wim Wenders với sự tham gia của diễn viên Koji Yakuso, đã quay cảnh nhân vật chính ghé vào một quán nhậu ở đây, tạo nên không khí Showa rất đặc trưng. Ngoài ra còn được dùng trong các chương trình tài liệu của NHK. Đứng ở đây mình hay nghĩ đến sự tương phản kỳ lạ. Phía trên là Asakusa với hàng triệu du khách và Skytree cao chót vót. Còn ngay bên dưới là cái khu ngầm 70 năm tuổi, vẫn lặng lẽ tồn tại như thể thời gian chưa bao giờ chạy qua. Từ Asakusa đi tàu một ga là đến ga Skytree. Tokyo Skytree là tháp truyền hình cao nhất thế giới, 634 m, hoàn thành năm 2012. Con số 634 không phải ngẫu nhiên. Đọc theo cách đọc số cổ của Nhật thì 634 là Musashi, tên gọi cũ của vùng Kanto, khu vực mà Tokyo ngày nay tọa lạc. Tháp có 2 đài quan sát, tầng 350 m và tầng 450 m. Nếu trời quang thì nhìn được cả núi Phú Sĩ từ đây. Bọn mình vào tòa nhà Solamachi ngay cạnh Skytree để tìm chỗ ăn trưa. Solamachi là trung tâm thương mại lớn nằm dưới chân Skytree, có hơn 300 cửa hàng đủ loại từ thời trang, đồ lưu niệm đến nhà hàng. Tầng 1 là một con phố thương mại dài 120 m trong nhà với các cửa hàng tạp hóa, phụ kiện và cà phê. Tầng 4 thì tập trung hàng lưu niệm từ khắp Nhật Bản. Ngoài ra tầng 4 còn có cửa hàng chuyên các sản phẩm của các kênh truyền hình. Nếu là fan của các show tạp kỹ hoặc là phim truyền hình Nhật thì đây là chỗ để mua đồ. Ngoài mua sắm, Solamachi còn có Sumida Aquarium, thủy cung trong nhà khá ấn tượng. Điểm hay của Solamachi là nó phục vụ cả hai đối tượng: khách du lịch mua quà lưu niệm và những người dân địa phương mua sắm và ăn uống. Nên không khí không quá giống với những tòa nhà trong các khu du lịch. Đi một vòng xem xét thì quyết định vào quán Ebisoba Ichigen ở tầng 6, khu Solamachi Dining. Ebisoba Ichigen là chuỗi ramen tôm nổi tiếng từ Sapporo, bắt đầu ở khu Susukino năm 2009. Nổi tiếng với nước dùng được nấu từ đầu tôm ngọt, loại tôm đặc sản của Hokkaido, kết hợp với đầu tôm tự chế và bột tôm rang 100% để tạo ra một tô ramen thuần tôm hoàn toàn. Menu có 3 loại súp: muối, tương và miso, và 2 độ đậm, nguyên vị tôm thuần túy hoặc là pha thêm nước cốt heo cho đậm đà hơn. Mì cũng có 2 loại, mì to và mì nhỏ, tùy chọn theo sở thích. Mình gọi món ebimiso, miso tôm, vì muốn thử vị đậm đà hơn. Ngay khi bước vào quán đã nghe mùi tôm thơm phức lan khắp không gian, rất khó cưỡng lại. Đặt món qua mã code, phục vụ rất nhanh. Tôm ebimiso màu đỏ sậm, mùi tôm rất nồng. Bên trên có thiên thảo tôm giòn và trứng long đào. Nước dùng vừa béo vừa ngọt tự nhiên từ tôm, rất khác với các loại ramen thông thường. Nếu bạn thích hải sản thì đây là món rất đáng thử khi đến khu Skytree. Điểm đặc biệt của quán là toàn bộ menu đều xoay quanh tôm, từ súp, đầu tôm cho đến thiên thảo tôm giòn rắc lên trên, không có món nào không có tôm. Nếu bạn lần đầu đến thì lời khuyên là nên chọn món muối nguyên chất tôm để cảm nhận hương vị tôm thuần túy nhất.
Sau đó các lượng tiếp theo có thể thử miso hay tương. Về giá cả thì có lẽ quán này là quán rẻ nhất so với các quán trong cùng tòa nhà. Ra khỏi quán thì đi ngang khu Beer Festa 2026 đang diễn ra ngay dưới chân Skytree. Rất nhiều người đang ăn barbecue ngoài trời, uống bia, không khí rất vui và sôi động. Nhìn cảnh đó với Skytree đứng sừng sững phía sau, khung cảnh rất là Tokyo. Sau đó bọn mình đi tìm chỗ cho Kenchan học bài. Do đang thi cuối kỳ nên phải tập trung học mọi lúc mọi nơi. Asakusa hôm nay là một ngày khá đầy đủ, từ chùa cổ nghìn tuổi đến tháp truyền hình cao nhất thế giới, từ khu ngầm 70 năm tuổi đến quán ramen tôm từ Sapporo. Tokyo luôn như vậy, đối lập mà lại rất hài hòa. Mọi người muốn bọn mình đi đâu và review ở đâu thì để lại comment nha. Đừng quên bấm like và để lại comment bên dưới. Bye bye.